touch me in my dreams. We kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die. Deepest sea, whitest sky. The beauty of your love paints rainbows everywhere we go. Kìa nhìn xem anh ơi,
rộn ràng rạo rực tình yêu đôi lứa, tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới, ông ta sẽ chị hồng đôi lứa thắp chặt tình duyên. Ô vui quá là vui, vui quá là vui, làng ta hôm nay nhà ai đám cưới, chú rể cười tươi, cô dâu má đỏ trông thật xinh. Toàn thể các cụ, các bà, gia đình người ta, năm mới sức khỏe dồi dào.
gia đình hạnh phúc thành đạt và tràn đầy niềm vui phúc, thì chúng ta chúc mừng cho mừng. Kính thưa toàn thể các cụ công các bà, gia đình hai bên, cháu Định và cháu Huệ trong quá trình công tác tìm hiểu và hai cháu đã quyết định là kết hôn với nhau. Sau đó thì hai cháu về báo cáo lại với hai gia đình, thì hai gia đình cũng đã có một hai lần gặp gỡ, trao đổi, trò chuyện và thông tin, và quyết định ngày hôm nay là ngày 8 tháng riêng năm Đinh Dậu là họ nhà cha có chuyện lễ trước hết là thắp hương tổ tiên của họ nhà gái, sau đó có ý kiến để thưa với họ nhà gái công việc tiến tới lễ hôn nhà hai cháu. Thế báo cáo với toàn thể các cụ công bà ấy, thì nếu phong tục địa phương của Hồng Phong Ninh Giang Hải Dương là quê hương của cháu Định của chúng tôi ấy, tiến tới thì các cháu qua các cái thủ tục thăm nhà, dặn ngõ, ăn hỏi, xin cưới và tổ chức lễ hôn cho các cháu. Nhưng vì đường xá nó xa xôi, nó cũng khó khăn với cái phương tiện đi lại. Do vậy là hôm nay họ nhà trai có chút lễ đến đồng thời tiến hành các cái việc, một là dặn ngõ, cũng là ăn hỏi, và đồng thời cũng là xin cưới và cũng là lễ cưới. Và nếu các cụ công các bà cho phép thì đồng thời cũng là đưa cháu về quê hương Ninh Giang, đấy, cũng gọi là lấy ngày. Đấy, thì báo cáo với toàn thể các cụ công các bà như vậy. Thế thì cũng mong sao rằng là chúng ta đơn giản thế nhưng mà phải trang trọng, đấy, tôn trọng cái gì gọi là cái phong tục tập quán địa phương và những cái gì cái tinh hoa văn hóa của mỗi địa phương. Thế thì cũng mong rằng là các cụ công các bà là chúng ta cũng có những ý kiến để thảo luận và tiến tới lễ hôn các cháu tốt đẹp. Và cũng xin trân trọng giới thiệu với đại đoàn đại biểu nhà gái là đoàn đại biểu nhà trai hôm nay về dự, thì có đây là mẹ cháu Định và đây là bác trưởng bên nội của cháu Định, đây là bác rể, bác rể của cháu Định, và còn đây là chú của cháu họ. Và thế là còn là bác dâu trưởng của cháu Định, và bên kia thì có chú chính là chú Hoàng, hai người ngồi đấy là anh ruột của mẹ cháu Định đây. Tôi thì là tên là Khoa và là bác của bên mẹ cháu Định, và bên đoàn đại biểu của họ nhà trai đến đây thì hôm nay là cũng nhận lễ và cũng xin ý kiến như vậy. Sau đây thì cũng xin nhiều ý kiến cho họ nhà gái và toàn thể các thành viên có mặt ở đây cho ý kiến, chúng ta cùng nhau bàn bạc tiến tới lễ hôn các cháu Định và Huệ. Các bạn, các anh chị thành viên, thì cũng sau được một thời gian tìm hiểu của hai cháu Ngọc Định và cháu Huệ, thì đến giờ hôm nay thì hai gia đình cũng đã tiến tới. Tôi cũng được sự ủy quyền của họ nhà gái, được thay mặt nhà gái trước tiên được xin nhân cái lễ của bên nhà trai đến để trước tiên để cho xin để thắp hương báo cáo với tổ tiên. Xin nhận lễ sau xin giới thiệu với các cụ để tiện ta quan hệ thì đây qua cung tục và tình tinh cho tôi và thứ ba đây. Còn đây bác bên ngoại, bác cái anh mẹ của cháu Định, cháu Huệ rồi, kia là mẹ của cháu Huệ, kia là bác cái bác dâu cháu Huệ bên ngoại. Thế còn đây toàn là các cô các thím cả để cho chúng ta tiện quan hệ nó dễ. Và cái tôi xin là để ta thắp hương. Ánh mắt yêu thương ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn, anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than,
chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua, mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong, anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Say ban đầu cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn, anh sẽ ru em cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua, mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng chờ em những gì mà em ước mong, anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua, mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng chờ em những gì mà em ước mong, anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Thank you.
tiếp cận. Thật đẹp biết bao dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến đánh thức con tim ngủ mê bao ngày. Thật bối rối mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày em đến xua tan màn đêm bóng giá yêu phiền. Cho tim anh thôi không lẽ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường. Nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thầm mong suốt đời. Thì chú Xuân Vương xin được mượn mic của ban tổ chức xin được gửi đến các cụ ông cụ bà cũng như cô dì chú bác anh chị các bạn một lời chào lời chúc gia đình hạnh phúc. Dạ vâng, xin cảm ơn. Vâng, và đến với ngày vui phúc của hai anh chị hôm nay thì vợ chồng em thì không có gì, chỉ có bài hát thay quà mừng vui. Vậy để trở lại với trong ngày buổi tối hôm nay thì Xuân Vương xin được gửi đến tất cả quý vị quan khách cùng toàn thể công cụ bà, cô dì chú bác anh chị các bạn một sáng tác, một ca khúc, một sáng tác của Hoàng Thi Thơ được mang tên Tình Núi Duyên Trăng. Vâng, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng lắng nghe. Bao năm ước mong, ước mơ đã đôi vợ chồng.
Trên trầu rời nước thuốc và cùng trở lại với giọng ca được giới thiệu được mang tên Quang Tuyền sân lần tiệc cưới với những nhạc phẩm mạnh nhất. Trân trọng kính mời giọng ca của anh Quang Tuyền và hết sức là sôi động, và đặc biệt là bây giờ là muốn là ban nhảy của Động Trạch chúng ta là cùng sôi động cùng với tôi. Vâng, ca khúc được mang tên Dòng Sông Mai. Chân em cứ
lời gia đình, đỡ lời cho cô dâu và chú rể cũng xin được cảm tạ tấm lòng và ngọc của toàn thể các bậc quý vị. Giờ phút này cũng đã và đang có mặt tại trung tâm phòng trà phòng cưới của gia đình để cùng tổ chức và lắng nghe những ca khúc hay nhất do những là những trình bày, và đặc biệt là cùng lắng nghe những ca khúc do các bạn nam nữ thanh niên của gia đình lên trình bày trong buổi tối hôm nay. Và cũng để góp vui chương trình văn nghệ trong buổi tối hôm nay, xin mời toàn thể các bạn quý vị chúng ta một lần nữa hãy mạnh dạn hơn nữa lên đăng ký với những là chương trình những giọng ca hay nhất để cùng chúc duyên cho đội trẻ sáng buổi tối nay. Xin cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Cùng đến với một ca khúc sản phẩm rất nổi tiếng của nhạc sĩ ca sĩ Lam Trường, nằm trong album vốn bảy của ca sĩ Lam Trường, hôm nay mang tên Cho Bạn Và Cho Tôi. Xin mời toàn thể các bạn quý vị cùng lắng nghe và xin cảm ơn rất nhiều. Ngày xưa thật nghe hồn nhiên là tôi mong mơ thần tiên trong ánh nắng mây ấm áp của tình bản thân. Người xưa phương rơi đời sân và ta hôn tôi nhẹ lâu, biết đâu mai đây là nơi tôi đến. Khi người trao niềm tin, đưa bàn tay lên trái tim mình, cho bao nhiêu đam mê vang lên lời hát, lời ca còn mãi cho bà cho tôi, tình yêu còn mãi trong trái tim này, để cuộc đời còn mãi bao nhiêu niềm vui. Lời ca còn mãi cho bà cho tôi, tình yêu còn mãi trong trái tim, còn đẹp mãi có như trong đời. All I wanna do, every time I breathe, I feel great.
đẹp dịu dàng, tựa ngàn sao trong đêm lung linh, để lòng rạng ngời chợt bừng nắng mai trong yên bề. Và tình là thế, từng ngày lặng lẽ trôi qua mau. Một ngày tình cờ mình gặp nhau những xa thân quen, và giờ tình cờ mình đã thấy nhau trong cuộc đời. Và người đã đến, và tình đã đến trong yêu thương. Vầng trăng đó chưa lấp lánh sáng soi tình đôi ta bên nhau, tình yêu đó sẽ mãi sáng sáng hơn vầng dương nơi tình cầu. Là tình yêu anh trao em, là tình yêu ta trao nhau người yêu ơi. Anh đã biết ánh mắt đó sáng soi tình anh trong đêm thâu, anh đã biết những ấm áp mang đến cho anh những nguyện cầu. Nguyện cầu cho ta bên nhau, nguyện cầu cho tay trong tay đem yêu thương cùng đắp xây nên bao phép màu. Những khi lòng buồn thầm nhớ một người lặng lẽ, một người cùng anh yêu mãi thôi. Tình anh trong đêm thơ, anh đã biết những ấm áp mang đến cho anh những nguyện cầu. Nguyện cầu cho ta bên nhau, nguyện cầu cho tay trong tay đem yêu thương cùng đắp xây nên bao phép mình chỉ cần nhau thôi, em bên anh nồng nàn đôi môi. Ngày dịu dàng chung đôi, em bên
viên của hai bên gia đình. Thì công việc của cháu Đích và cháu Huệ thì nhiều trước hai bên gia đình cũng đã trao đổi và thống nhất tổ chức lễ thành hôn cho các cháu. Hôm nay là ngày lành Thắng Quốc, thì một đẹp trai có cây trầu đến thắp hương tổ tiên, và đồng thời cũng xin ý kiến với các cụ, con cô bà, họ nhà gái xin phép được đưa cháu Huệ về nhà trai để tổ chức thắp hương cho các cháu. Thì hôm nay về đây thì thành phần của đoàn họ nhà trai thì cũng cơ bản như là hôm trước về đây, có thêm chỗ cô nõn là chị ruột, là chị ruột của bố cháu Định. Và thì cô ở ngoài Quảng Ninh, công tác ngoài Quảng Ninh hôm nay mới về cùng với đoàn, và ngoài ra cũng thêm một số bạn bè nam thanh niên và các cháu ở trong nhà trai. Chị tuyên đường rồi, tuyên đường đấy, tôi quen các cụ của con các bà. Chỉ phép là cụ là quy lễ thì lễ để đón dâu, tôi xin thay mặt cho mọi người ra thắp hương mình ra ngày đại dương để vừa giao giả cho gia đình nhà ông bà rượu để mời các cô bà ra thắp hương. Sánh đôi hạnh phúc nói cười, chỉ mong thế thôi đến tận cuối cùng. Từng giây phút trôi ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình, để rồi mỗi sớm mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thề hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Ta sánh đôi hạnh phúc nói cười, chỉ mong thế thôi đến tận cuối cùng. Từng giây phút trôi ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình, để rồi mỗi sớm mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời.
Thời gian trôi qua thật nhanh, tình ta nay vẫn yên lành. Lòng anh yêu thêm càng yêu khi nhìn em vui trong nắng hồng. Giờ em xinh hơn lúc xưa, bờ môi luôn luôn mỉm cười. Vòng tay như đang khát khao, anh muốn ôm em vào lòng. Để anh ôm em thật lâu, vì anh yêu em nhiều lắm. Bên em anh yêu em nhiều lắm. Cùng nhau đôi ta sánh vai, sống hết quãng đời còn lại, như uyên ương sẽ không cách xa. Mình cùng nhau ta sánh đôi không còn cách xa. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Vì lần đầu gặp em con tim đã thuộc về em. Dường như đôi ta đã quen chăm sóc cho nhau từng ngày, nên ta không thể sống xa nhau từng giờ. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Đừng ngại ngần khi anh trao em chiếc nhẫn tình yêu. Tình ta xin dâng đến nhau, không có khi nào dừng lại. Cho anh xin cầu hôn nhé. Thời gian trôi qua thật nhanh, tình ta nay vẫn yên lành. Lòng anh yêu thêm càng yêu khi nhìn em vui trong nắng hồng. Giờ em xinh hơn lúc xưa, bờ môi luôn luôn mỉm cười. Vòng tay như đang khát khao, anh muốn ôm em vào lòng. Để anh ôm em thật lâu, vì anh yêu em nhiều lắm. Bên em nhiều lắm. Cùng nhau đôi ta sánh vai, sống hết quãng đời còn lại, như uyên ương sẽ không cách xa. Mình cùng nhau ta sánh đôi không còn cách xa. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Vì lần đầu gặp em con tim đã thuộc về em. Dường như đôi ta đã quen chăm sóc cho nhau từng ngày, nên ta không thể sống xa nhau từng giờ. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Đừng ngại ngần khi anh trao em chiếc nhẫn tình yêu. Tình ta xin dâng đến nhau, không có khi nào dừng lại. Cho anh xin cầu hôn nhé em. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Vì lần đầu gặp em con tim đã thuộc về em. Dường như đôi ta đã quen chăm sóc cho nhau từng ngày, nên ta không thể sống xa nhau từng giờ. Người anh yêu ơi biết không, anh đã cho em cuộc đời. Đừng ngại ngần khi anh trao em chiếc nhẫn tình yêu. Tình ta xin dâng đến nhau, không có khi nào dừng lại. Cho anh xin cầu hôn nhé em. Cho anh xin cầu hôn nhé
vòng vòng thế nào ấy. Anh rượt theo em hở cả hơi tài. Ngấm hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy. Thôi bảo em mình lấy giờ đùa với em đấy. Anh ông tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi. Nhất trai là anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê kết một nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ô đến rực rỡ. Xuân đã đến bên em, giáng xuân tuyệt vời. Xuân đã đến bên người, xin người hãy cùng em yêu xuân. Mang hạnh phúc cho đời, gió xuân tuyệt vời. Mang say đắm cho người, ôi tình yêu của thương yêu. Còn những phút giây gặp người mơ, vườn xuân muôn hoa sắc hồng. Chỉ xuống gió xuân đồng cháy, người cho môi em ngỡ ngàng, người đến cho tình em chợt mong muôn hoa thành hương. Mang hạnh phúc cho đời, gió xuân tuyệt vời. Mang say đắm cho người, ôi từng nụ hôn yêu thương. Cho người nhớ nghe anh yêu, mang hạnh phúc tuyệt vời khi về đừng quên nhà anh. Còn nhớ phút giây gặp mừng rỡ, vườn xuân muôn hoa sắc hồng. Chiều xuống gió xuân đồng cháy, người cho môi em ngỡ ngàng, người đến tình em chợt mong muôn hoa thôn tương. Mang hạnh phúc cho đời, nhớ nhà anh yêu, mang say đắm cho người. Đang có mặt tại trung tâm phòng trà phòng cưới của Trinh họ nhà trai để cùng tham dự buổi lễ đăng quang tình yêu. Chú rể trước tiên xin được cảm ơn toàn thể các cô, các ông, các bà của trong hôm nay đã vì tình cảm thương con với cháu trở lại với trung tâm phòng trà phòng cưới của Trinh để cùng chúc duyên cho đôi bạn trẻ. Tiếp theo nữa không quên cảm ơn các cô, các chú, các anh chị cùng toàn thể các bạn cũng đang bận rộn với công việc của mình cũng đã trở về đây để cùng chúc duyên cho đôi bạn trẻ. Tiếp theo nữa không quên cảm ơn các nhà ghi hình, các nhiếp ảnh gia từ hai miền quê hương cũng đã trở về đây để chụp đôi hình đẹp nhất, đẹp nhất, chúc thương cho đôi bạn trẻ trong buổi trưa hôm nay. Và đặc biệt nữa là xin cảm ơn anh nhiếp ảnh gia đẹp trai đứng tại hướng dương thực cưới trong buổi trưa nay. Vâng, xin mời rất nhiều đôi bạn trẻ của chúng ta chính thức chung gia chung mẹ, chung chung bà cùng chung một phòng loan, một lâu đài hạnh phúc mặn mà tình thương. Và thật là nhớ sao nhớ buổi hôm nào để huệ tơ thần đi vào đi ra, thời gian sao cứ kéo dài để huệ mong đứng mong ngồi ngẩn ngơ. Trải qua năm đợi tháng chờ, ước mơ sum họp một nhà bên nhau. Và anh Định đã đi tìm cho mình một bồ câu để ngày hôm nay chắp cánh tìm vào nhà Huệ đây. Hãy cùng đứng lên để ra mắt tổ hợp hôn trực trong buổi trưa hôm nay. Xin quý vị và các bạn một chào phó tất lớn và cho phép những người làm chương trình trịnh trọng được tuyên bố tổ lễ tay hôn. Chúc mừng phương cho Đức Định và Nguyễn Huệ. Chúc mừng chào. Từ nay nhà đối ước mong gái đẹp trai tài phúc phúc tương lai trai hàn xương gái lạng sơn và cùng nhau xây đổ hôn nhân trở đời đúng là khi xưa các cụ chủ nhà ta đã có pháo và bây giờ cũng đang có pháo cả nơi đây. Hôn chủ cưới của chúng ta cho một tràng pháo cho các bạn xin mời và xin chào pháo tay của toàn thể các bạn quý vị chính là pháo tay tinh thần vô giá của đứa con trai chúng ta trong một chiếc bàn xoay. Xin vâng, kính thưa toàn thể các bạn quý vị, thưa các bạn rất trọng và kính mến, mở đầu cho trang văn nghệ với những ca khúc trung thiên cho bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Bài lời ca tiếng hát của mình
Thiên Minh Quý xin gửi tới toàn thể các bạn quý vị một tác phẩm, một sáng tác rất nổi tiếng của nhạc sĩ ca sĩ Lam Trường, được mang tên Cho Bạn À Cho Tôi. Ngày xưa thật nghe hồn nhiên, là tôi mong mơ thật tiên, trong ánh nắng mới ấm áp của tình bạn thân. Ngày xưa phượng giờ đào sân, bạn đã hôn tôi nhẹ lưng, biết đâu mà đây là nơi tôi lên. Khi người cho được đi, đưa bàn tay lên trái tim mình, cho bao nhiêu đam mê ta lên người hát. Người ta còn mãi cho bạn cho tôi, tình yêu còn mãi trong trái tim này. Để cuộc đời còn mãi bao nhiêu niềm vui, kính thưa toàn thể các bạn quý vị, thưa các bạn rất trọng và kính mến, thật là hoan hỉ trong mùa xuân mới, hai bạn vui trong ngày cưới hôm nay, hương thơm tỉ quyện với tình say, cho đôi trẻ được sát tay mừng xuân mới, trải qua mấy nhịp cầu kết anh đời, đỏ ngang em chờ, hai bạn thì yêu nhau như biến hẹn hò, bên bồi bên lở vẫn chờ đợi nhau, hôm nay đây tràn đầy phấn khởi, khách về dự lễ thành hôn tiếp đổi mới tương lai, hôm nay tiếng nói tiếng cười, câu hò giọng hát là điểm chúc duyên, có hai họ, có các quan đoàn thể, có bạn bè không kể đường xa, về đây sum họp một nhà, mừng cho dâu rể từ nay một nhà. Khi tôi toàn thể hội hôn một vị đại diện do gia đình họ nhà gái, xin lên phát biểu cho họ cũng có đôi lời chào dâu trân trọng quý vị bác. Kính thưa các cô các bác và toàn thể các anh chị em nam thanh niên, hôm nay được sự tìm hiểu dài ngày của hai cháu và đã được sự thống nhất của cháu hai cháu, cháu Định và cháu Huệ, được sự nhất trí của hai gia đình bốn họ, ta cũng được sự đồng ý của các cấp chính quyền. Hôm nay hai gia đình chọn được ngày lành tháng tốt tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi được sự ủy quyền của hai nhà gái đưa cháu về quê hương Ninh Giang Hải Dương và giao cháu từ đầu bữa nay làm con dâu của ông bà Thiệu đây và cháu dâu trong họ nhà ta như này. Và cũng từ đầu bữa nay cháu Định là con rể ông Ba Tiến tôi và cháu rể chúng tôi trên Lạng Sơn. Cũng báo cáo với các cụ, các ông, các bà này, các cháu thì đã trưởng thành, có lớn nhưng chưa có khôn. Thì cũng mong sao các cụ, các ông, các bà mà trực tiếp là hai bên bốn bố mẹ cháu là những người dưỡng dục, sinh thành cho các cháu, có trách nhiệm bảo ban dạy dỗ các cháu để các cháu trở thành những người dâu hiền, dễ thảo, con ngoan của gia đình, cháu ngoan trong họ và những người có ích cho xã hội. Đầu xuân năm mới, xin chúc tất cả các cụ, các ông, các bà, các anh chị em nam thanh niên và hai họ là ta năm mới một sức khỏe mới, gia đình hạnh phúc thành đạt, xin hết ạ. Sau đó sự cưới của chúng ta vừa lắng nghe những ý kiến tâm huyết nhất của vị đại diện cho gia đình họ nhà gái, thay lời gia đình đến lời cho tôi và chú rể xin chúc vị đại diện họ nhà gái cho chúc bác luôn xuân sẻ xuân sang, bách niên dài lão cùng con cháu hưởng phúc an khang lúc tuổi già. Chú rể nhà ta thì có 7 cái tài mà không ai cũng có thể có được, anh thông minh là 1, không dại dột là 2, đẹp trai là 3, ga lăng là 4, tốt bụng là 5, chăm làm là 6, và đặc biệt chính là tài đặc biệt nhất của anh chính là tài tán gái nhà 7. Còn cô dâu của chúng ta hôm nay thì da trắng mắt nâu, bỏ đi thủ tiếc mà nhìn lâu thì lại rất thèm, nói chung họ là một cặp trai tài gái sắc không có gì có thể so sánh được. Và em yêu cầu anh chị đứng quay mặt vào cho nhau em cái không hội thế. Rồi chú rể người ta sẽ có 3 sự lựa chọn. Thứ nhất, anh hôn vào má trái của cô dâu thì con anh sau này sẽ là con trai, anh hôn vào má phải của cô dâu thì con anh sẽ là con gái. Xin quý vị với hàng bên trong phó tất cả lên mời xin mời rất nhiều. Thank you.
Dạ vâng, kính thưa toàn thể của quý vị, thưa các bạn, rất trọng và kính mến. Đúng là trồng cây thì mong tới ngày ăn qua, nuôi con thì mong tới ngày con trưởng thành. Chẳng gì con là một bài nhạc hay, mà chẳng gì bằng cha mẹ đón con về làm dâu, làm rể sau gia đình. Và ngày vui của đoạn trẻ thì dạ vâng, thầy được giới thiệu là thầy Giáo Thắng có món quà để trao tặng cho anh người cháu yêu dấu của mình trong buổi chiều nay bằng một bài thơ. Trân trọng kính mời thầy Giáo Thắng sẽ trả lại trường cưới để góp vui chương trình văn nghệ trong buổi chiều nay. Trân trọng kính mời thầy. Mùa xuân đến rồi đó, tình yêu vừa chớm nở, đang hé nụ đâm chồi, đất cửa mình sinh sôi. Em ơi, mùa xuân đến rồi đó, hoa hồng khoe sắc đỏ, cho mắt người rạng rỡ, hôn trường rộn tiếng thơ. Mùa xuân ơi, lá cành xanh ngất thế, miếng trầu thơm mùi quế, minh chứng một tình yêu. Cô dâu quê xứ Lạng, chú rể người Hải Dương, tình yêu vào trong lòng đã dệt thành tơ vương. Mùa chim làng tổ đang về, mùa xây hạnh phúc nón thề trao tay. Hồng phong một sớm xuân này, dâu hiền rể thảo đón ngày vua quy. Xin hết, xin cảm ơn ạ. Một người đôi lứa đã hứa yêu nhau, cùng nhau dành nên một bản tình ca giả dứt cuộc đời. Và trong bản tình ca đó, hãy cho em được đón xuân sang, cho chim sẻ cánh mênh mang đất trời, cho ngọt tiếng hát nụ cười, cho tia nắng rọi sớm chiều tươi tha. Được sự ủy quyền của họ Mạc và gia đình, cho phép tôi được đại diện cho gia đình nhà trai xin phép được có vài lời. Lời đầu tiên, xin chân thành cảm ơn những tình cảm vô cùng quý giá. Không quản đường xá xa xôi, các cụ, các ông, các bà đã bớt chút thời gian và ngọc về dự ngày vui hạnh phúc trăm năm của hai cháu và mừng cho gia đình. Với những tình cảm cao quý ấy, mong rằng tình cảm hai gia đình mãi mãi như ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể hội hôn, trước ngày vui hạnh phúc trăm năm của hai cháu, cũng từ giờ này, gia đình nhà trai chính thức nhận cháu Huệ làm con dâu của gia đình, cháu dâu của họ Mạc. Và nhà trai chúng tôi cũng gửi gắm cháu Định về làm con rể của gia đình, cháu rể của họ Mạc. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, mong sao các cháu sớm trưởng thành, xây dựng một cuộc sống hạnh phúc, xứng đáng là dâu hiền, rể thảo. Cuối cùng, xin chân thành kính chúc toàn thể hội hôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành đạt, an khang và thịnh vượng. Xin trân trọng cảm ơn. Bên lời cho cô dâu và chú rể cũng xin được chúc vị đại diện họ nhà trai cho chúng ba kỳ tươi vẻ tốt, đi nụ vẻ hoa, sống bên gia đình, bên ba gái đời đời thứ tha an tình. Hãy nhớ bước trong buồn trời ra, một lòng thờ mẹ kính cha, trân tròn chữ hiếu mới là đàn con. Cô chú bốn của chúng ta đang đến với những tình cảm tiên lương và tà giàu nhất của những người thân trong gia đình trong buổi trưa nay. Và cũng xin quý vị có bạn một trong phó tất cả lớn. Xin mời xin rất nhiều. Đồng, chúc mừng hạnh phúc, hạnh phúc cho năm cháu Đức Định và mỗi người trong buổi chiều hôm nay. Và xin được dâng một tặng thẻ của một quý vị là một niềm vinh hạnh rất lớn đối với gia đình của họ, gia đình họ nhà trai chúng tôi trong buổi chiều nay. Xin cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Đừng cho anh phải khóc vì
em. Vì anh không thể mất em, không thể sống khi không còn em. Người yêu ơi, anh rất cần em. Hãy bên anh, vì chính em là niềm tin cho cuộc đời anh, để anh thêm vững bước trên con đường anh đi. Dù mai sau, dù thế nào, anh vẫn sẽ bên em trọn đời. Nguyện yêu em mãi không đổi thay. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dẫu gian khó, dẫu mưa gió, ta cũng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là trời sẽ nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau anh một khi này em anh chẳng mấy khi phụ khi em ai ta về một nhà, chết đôi mi chung một giường, ta từ đôi khi mơ cùng chỗ này chỗ kia rồi lại với em chỉ còn giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc.